Indonesia cảnh báo đội nhà hãy cẩn thận với tuyển Việt Nam, Haaland vỡ mộng vì Mbappe. Báo Indonesia cảnh báo đội nhà hãy cẩn thận với tuyển Việt Nam. Đội bóng Bà Rịa Vũng Tàu xin dừng thi đấu mùa giải 2024 đến 2025. Haaland vỡ mộng vì Mbappe là những tin tức thể thao đáng chú ý trong 24 giờ qua. Đội bóng Bà Rịa Vũng Tàu xin dừng thi đấu mùa giải 2024 đến 2025. Ngày 8 tháng 6, trao đổi với báo Lao động, một lãnh đạo Sở Văn hóa và Thể thao tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu xác nhận thông tin. Công ty cổ phần bóng đá Bà Rịa Vũng Tàu, đơn vị chủ quản của câu lạc bộ bóng đá Bà Rịa Vũng Tàu đã có văn bản trình Ủy ban nhân dân tỉnh đề xuất không đăng ký tham gia thi đấu từ mùa giải 2024 đến 2025. Một trong những nguyên nhân ngừng thi đấu là đội bóng không đủ kinh phí hoạt động và đề nghị địa phương tạo điều kiện hỗ trợ. Về vấn đề này, Ủy ban nhân dân tỉnh đã có văn bản chỉ đạo Sở Văn hóa và Thể thao chủ trì phối hợp với các cơ quan, đơn vị liên quan làm việc với Công ty cổ phần bóng đá Bà Rịa Vũng Tàu nắm bắt thông tin, tìm phương án giải quyết để tham mưu Ủy ban nhân dân tỉnh xem xét. Trước đây, Sở Văn hóa Thể thao không quản lý hoạt động của đội bóng Bà Rịa Vũng Tàu mà chỉ giám sát về mặt chuyên môn nghiệp vụ. Hoạt động của đội bóng theo kế hoạch của đơn vị chủ quản là doanh nghiệp đăng ký hoạt động tại Sở Kế hoạch và Đầu tư. Sở đã mời doanh nghiệp để làm việc, nắm bắt thông tin nhưng người đại diện hiện không có mặt tại địa phương. Dự kiến các bên sẽ gặp gỡ trao đổi trong tuần tới. Một lãnh đạo Sở Văn hóa Thể thao cho biết, qua ghi nhận, từ năm 2022, đội bóng Bà Rịa Vũng Tàu đã vướng nhiều lùm xùm về việc nợ tiền thưởng, tiền lót tay đối với các cầu thủ và tiếp tục kéo dài đến năm 2023. Mới đây, ngày 6 tháng 6 năm 2024, Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã bắt giữ 6 cầu thủ của đội bóng để điều tra về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc diễn ra trong một số trận thi đấu. Theo cơ quan điều tra, những cầu thủ này đã có sự bàn bạc để đá dưới sức trong một số trận đấu nhằm mục đích được hưởng tiền hoặc đặt cược đội bàn thắng trên các website cá độ bóng đá để trục lợi. Haaland vỡ mộng vì Mbappe. AS đưa tin, ban lãnh đạo Los Blancos gần như từ bỏ thương vụ Haaland sau khi chiêu mộ thành công Mbappe. Quỹ lương và tình hình nhân sự hiện tại ở Real sau thương vụ Mbappe không cho phép câu lạc bộ thành Madrid bổ sung một chân sút đắt đỏ như Haaland trong tương lai. Chân sút người Na Uy vốn là mục tiêu Real theo đuổi từ lâu. Thậm chí, Chủ tịch Real Florentino Perez từng lên kế hoạch chiêu mộ cả Haaland lẫn Mbappe từ năm 2022. Tuy nhiên, tình hình hiện tại ở câu lạc bộ chủ sân Bernabeu khiến kế hoạch với Haaland thay đổi. Ngoài Mbappe, Real đã hoàn tất thương vụ Enrique. Tiền đạo trẻ người Brazil sẽ sát cánh cùng các đồng hương Vinicius Junior và Rodrigo tại câu lạc bộ thủ đô Tây Ban Nha. Đội hình của huấn luyện viên Carlo Ancelotti vốn sở hữu hàng công đáng gờm ở mùa giải này sẽ còn mạnh hơn khi có Mbappe và Endrick, hai chân sút chơi được ở trung tâm lẫn cánh. Cả Mbappe, Endrick, Vinicius, Rodrigo đều còn trẻ và đủ sức cống hiến cho Los Blancos nhất 5 năm nữa. Điều này khiến việc Real chi số tiền lớn cho Haaland không khả thi. Bỏ lỡ nhiều cơ hội, U19 Việt Nam thua sát nút Hàn Quốc. Tuyển U19 Việt Nam có trận thua thứ 2 liên tiếp ở giải giao hữu quốc tế diễn ra tại Trung Quốc tối 8 tháng 6. Trước U19 Hàn Quốc, thầy trò Hứa Hiển Vinh đã thi đấu đầy tự tin và tạo được nhiều cơ hội về cầu môn đối thủ. Tuy nhiên, những Lê Đình Long Vũ, Huỳnh Triều lại không thể chắc chiu cơ hội hoặc bị thủ thành U19 Hàn Quốc cản phá. Đến phút 25, mảnh lưới U19 Việt Nam bất ngờ rung lên khi từ chấm đá phạt trước cánh phải, Jin Jun bật cao đánh đầu ghi bàn mở tỷ số. Khoảng thời gian còn lại của hiệp 1, U19 Việt Nam vẫn thi đấu tự tin dù bị dẫn trước nhưng không ghi được bàn thắng nào. Sau giờ nghỉ, U19 Việt Nam tiếp tục tạo ra các tình huống đáng chú ý về cầu môn U19 Hàn Quốc. Tuy nhiên, các chân sút của huấn luyện viên Hứa Hiển Vinh vẫn bỏ lỡ nhiều cơ hội. Thủ môn U19 Hàn Quốc với chiều cao ấn tượng đã có nhiều pha giải nguy kịp thời. Pha bóng đáng chú ý cuối cùng diễn ra ở phút 82 trên chấm phạt góc. Đội trưởng Công Phương treo bóng vào vòng cấm để đồng đội đánh đầu đầy uy lực nhưng thủ môn U19 Hàn Quốc tiếp tục cản phá xuất sắc. Chung cuộc, U19 Việt Nam thất bại sát nút 0-1 trước Hàn Quốc và có trận thua thứ 2 tại giải giao hữu quốc tế. Tuyển U19 Việt Nam sẽ còn một trận đấu cuối cùng tại giải diễn ra vào ngày 10 tháng 6 trước Uzbekistan. Báo Indonesia cảnh báo đội nhà hãy cẩn thận với tuyển Việt Nam. Đội tuyển Indonesia hãy cẩn thận, tuyển Việt Nam đang theo dõi khi vòng loại thứ 2 World Cup 2026 quy định về cách tính bảng xếp hạng mới với hiệu số bàn thắng bại được đưa lên hàng đầu. Đó là cảnh báo của tờ Bola Indonesia khi thầy trò huấn luyện viên Sinteyong vẫn chưa có vé vào giai đoạn 3 vòng loại World Cup 2026. Tờ Bola viết đội tuyển Indonesia cần cảnh giác bởi vì vòng loại thứ 2 World Cup 2026 tính hiệu số bàn thắng bại trước chứ không phải đối đầu nếu có hai đội bằng điểm nhau. Tờ Bola chỉ ra điều mà thầy trò huấn luyện viên Sinteyong phải cảnh giác trước thầy trò huấn luyện viên Kim Sang-sek. Nếu đội tuyển Indonesia thua Philippines và tuyển Việt Nam có thể hòa với Iraq thì cả hai đội sẽ có 7 điểm. Nếu tuyển Indonesia đang hiệu số -2 thua Philippines, còn tuyển Việt Nam cũng hiệu số -2 hòa Iraq.
Lúc đó, Indonesia và Việt Nam có cùng 7 điểm và thầy trò huấn luyện viên Kim Sang-sik sẽ xếp trên, thầy trò huấn luyện viên Sinte Iong do hơn hiệu số. Điều đó đồng nghĩa Việt Nam sẽ vượt Indonesia để chiếm vị trí thứ hai bảng F để cùng với Iraq đi tiếp vào giai đoạn 3 vòng loại World Cup 2026. Trường hợp khác, nếu tuyển Indonesia hòa Philippines thì tuyển Việt Nam phải thắng Iraq mới đi tiếp. Trên lý thuyết, Indonesia có thể dễ dàng vượt qua Philippines và Iraq, bất quá vượt trội so với tuyển Việt Nam. Tuy nhiên, để không phụ thuộc vào kết quả của trận Iraq và Việt Nam, tuyển Indonesia phải đánh bại Philippines để giành suất vào vòng loại thứ 3 World Cup 2026. Khi đó, Indonesia không cần quan tâm đến kết quả trận đấu giữa Việt Nam và Iraq. Điều đó đồng nghĩa Indonesia nắm trong tay quyền tự quyết và chỉ cần thắng Philippines là đủ có vé đi tiếp. Huỳnh Như Đắt Giá ở tuổi 33. Đội bóng cúp Thành phố Hồ Chí Minh tỏ ý muốn Huỳnh Như trở lại, trong khi câu lạc bộ thành viên sẵn sàng chi tiền tỷ để có được chi phí qua đội trưởng tuyển Việt Nam ở World Cup nữ 2023. Huỳnh Như sẽ kết thúc hợp đồng với Lạch FC sau khi hoàn tất trận play-off tranh suất chủ hạt giải vô địch bóng đá nữ quốc gia Bồ Đào Nha ngày 9 tháng 6. Sau 2 năm sức ngoại, trận suất quê Trà Vinh quyết định hồi gông. Quân nhanh chóng nhận sự quan tâm của các đội bóng trong nước. Được biết, đội bóng cúp Thành phố Hồ Chí Minh mong muốn Huỳnh Như trở lại, trong khi câu lạc bộ nữ thành viên sẵn sàng chi tiền tỷ để có được chi phí của đội trưởng tuyển Việt Nam ở World Cup nữ 2023. Trước đó vào tháng 3, câu lạc bộ thành viên đã chiêu mộ tiền kim quả bóng vàng bóng đá nữ Việt Nam Trần Thị Kim Thanh, thủ môn, và quả bóng rổ bóng đá nữ Việt Nam Nguyễn Thị Bích Thùy, tiền vệ, cùng nhiều cái tên nổi bật như Trần Thị Thu, Việt Anh, Đinh Truyền Hồng thực hiện tham vọng vô địch giải quốc gia. Kết thúc lượt đi, Hải Nguyên 14 điểm đang tạm xếp thứ 3 trên bảng xếp hạng. Sau Hà Nội Y 16 điểm và Thành phố Hồ Chí Minh Y 19 điểm. Vì vậy, đội bóng xứ trẻ rất muốn có sự phục vụ của Huỳnh Như khi đợt về khởi tranh từ ngày 2 tháng 10 tới. Về phần mình, Huỳnh Như vẫn cho thấy phong độ và giá trị dù đã bước sang tuổi 33, công nhận giữ kỷ lục 5 lần giành quả bóng vàng bóng đá nữ Việt Nam. Cầu thủ nữ Việt Nam đầu tiên thi đấu và ghi bàn ở châu Âu, giải nữ vô địch quốc gia và cúp quốc gia Bồ Đào Nha. Chân sút vĩ đại nhất lịch sử đội tuyển bóng đá nữ quốc gia, 59 bàn trên 67 trận. Vinicius trở thành cầu thủ đắt giá nhất thế giới. Theo cập nhật mới nhất của chuyên trang Transfermarkt, Vinicius trở thành cầu thủ đắt giá nhất thế giới với mức giá 180 triệu euro. Vinicius thi đấu rất xuất sắc ở mùa giải 2023-2024. Tiền đạo người Brazil ghi 24 bàn thắng, 11 kiến tạo sau 39 trận ra sân trên mọi đấu trường cho kền kền trắng. Tính riêng ở đấu trường cúp C1 châu Âu, Vinicius ghi 6 bàn thắng, 5 kiến tạo. Màn trình diễn ấn tượng của Vinicius đã giúp Real Madrid vô địch La Liga và cúp C1 châu Âu 2023-2024. Hiện tại, Vinicius đang là ứng viên số 1 cho danh hiệu quả bóng vàng thế giới 2024. Với những gì đã thể hiện ở mùa giải 2023-2024, Vinicius đã tăng giá phi mã. Theo định giá mới nhất từ chuyên trang Transfermarkt, Vinicius có giá 180 triệu euro, vươn lên cùng với Jude Bellingham, Erling Haaland và Kylian Mbappé trở thành những cầu thủ đắt giá nhất thế giới. Như vậy, trong 4 cầu thủ có giá trị cao nhất thế giới ở thời điểm hiện tại, Real Madrid sở hữu tới 3 người, đó là Vinicius, Jude Bellingham và tân binh người Pháp Kylian Mbappé. Nếu tính ở top 10 thì Real Madrid còn có Federico Valverde, người đứng thứ 9 với giá 120 triệu euro.